Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 21 tháng 9 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Liên Hiệp Quốc cảnh báo, chiến tranh lạnh Mỹ-Trung có thể xẻ thế giới ra làm đôi, hiểm họa này là chưa từng thấy trong lịch sử. Trong khi đó, Nhật Bản lại càng ngày càng nghiêng về Hoa Kỳ và lớn tiếng phản đối Trung Quốc. Mới đây, Tokyo còn hối thúc châu Âu cùng chống lại sự bành trướng quân sự của Trung Quốc. Cùng với Nhật Bản, Đài Loan đã tuyên bố muốn trở thành pháo đài biển, ngăn Trung Quốc thôn tính Thái Bình Dương. Mới đây, tên lửa uy lực hùng phong của hòn đảo đã được ngợi khen nhưng có đủ sức vươn xa tới lãnh thổ Trung Quốc. Một số tin nóng khác. Bà Suu Kyi nói gì về lời kêu gọi tổng nổi dậy chống lại quân đội Myanmar? FBI điều tra vụ án, cô gái qua đời bí ẩn khi đi phượt xuyên nước Mỹ cùng hôn phu. Núi lửa phun trào sau 50 năm, cảnh báo một hiện tượng cực nguy hiểm khi dung nham gặp nước biển. 3 chuyến bay trục xuất từ Mỹ đã đáp xuống Haiti, ngang giấc mơ sụp đổ. Pfizer-BioNTech khẳng định đã có vaccine COVID-19 an toàn với trẻ nhỏ từ 5 đến 11 tuổi. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Trong cuộc phỏng vấn với hãng tin AP hôm thứ Hai ngày 20 tháng 9, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cảnh báo Mỹ và Trung Quốc có thể đang tiến tới một cuộc chiến tranh lạnh mới. Bất hạnh thay, ngày nay chúng ta chỉ toàn thấy đối đầu, trích lời ông Guterres nhấn mạnh. Tổng thư ký nói thêm, Mỹ-Trung nên cố gắng hợp tác về lĩnh vực môi trường, nỗ lực đàm phán sâu sắc hơn về thương mại và công nghệ, thậm chí là tìm cách hàn gắn những rạn nứt trong các vấn đề về nhân quyền kinh tế, an ninh mạng và chủ quyền Biển Đông, thay vì chỉ có thể mâu thuẫn chất chồng. Trước mắt, hai cường quốc cần tái thiết lập mối quan hệ lành mạnh và cố gắng xử lý những vấn đề về tiêm vaccine, biến đổi khí hậu và những thách thức toàn cầu khác. Mặt khác, ông Guterres cảnh báo sự cạnh tranh không khoan nhượng giữa hai nền kinh tế lớn nhất toàn cầu có thể sẽ cắt xẻ thế giới làm đôi, với mỗi bên sử dụng hệ thống tiền tệ, Internet và quy định tài chính riêng. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kêu gọi, chúng ta bằng mọi giá phải ngăn cản một cuộc chiến tranh lạnh mới, chắc chắn còn nguy hiểm và khó kiểm soát hơn giai đoạn căng thẳng hàng thập kỷ giữa Mỹ và Liên Xô. Những lời cảnh báo đáng lo ngại được đưa ra ngay trước thềm phiên thảo luận Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76 sẽ khai mạc ở New York từ hôm nay ngày 21 tháng 9. Một mặt, Liên Hợp Quốc kêu gọi giảm căng thẳng Mỹ-Trung để tránh cuộc chiến tranh lạnh nguy hại. Mặt khác, tình hình khu vực châu Á-Thái Bình Dương ngày càng sụt sôi, với nhiều cường quốc khu vực đang liên thủ với Washington để kiềm hãm sự trỗi dậy của Bắc Kinh. Mới đây, Nhật Bản, đồng minh quan trọng của Mỹ, cũng hối thúc châu Âu lên tiếng chống lại thái độ hung hăng của Trung Quốc. Tokyo khẳng định, cộng đồng quốc tế cần phải răn đe sự bành trướng quân sự và những yêu sách chủ quyền phi lý của Bắc Kinh. Trong cuộc phỏng vấn vừa được báo Anh The Guardian đăng tải, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobukishi cho rằng Trung Quốc đã tăng cường sức mạnh đáng gờm về chính trị, kinh tế và quân sự. Hơn nữa, Trung Quốc thực sự có dã tâm sử dụng quyền lực để đơn phương thay đổi hiện trạng trên Biển Đông và Biển Hoa Đông, vốn cung cấp những tuyến đường hàng hải quan trọng bậc nhất thế giới. Theo Bộ trưởng Kishi nhận xét, đến nay Nghị viện châu Âu cũng như là các cường quốc Anh, Pháp, Đức và Hà Lan đã thể hiện sự ủng hộ đối với một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Tuy nhiên, các nước cần phải lên tiếng cứng rắn hơn khi vùng biển này sụp sôi. Những lời tuyên bố đó sẽ là sự răn đe rõ ràng nhất gửi đến Trung Quốc. Nhật Bản có lý do cụ thể để lo ngại về giấc mộng Trung Hoa của người hàng xóm hùng mạnh. Theo thống kê của lực lượng tuần duyên Nhật Bản, Trung Quốc từ năm 2012 đã không ngừng gia tăng số tàu hải cảnh áp sát lãnh hải Nhật xung quanh quần đảo tranh chấp Senkaku hay Điếu Ngư. Năm ngoái, số tàu rình rập Senkaku thiết lập kỷ lục 157 ngày liên tiếp. Vào hôm 30 tháng 8 vừa qua, Trung Quốc đã gửi 7 chiếc tàu hải cảnh cùng lúc áp sát Senkaku, mức cao nhất kể từ năm 2016. Nhật Bản tỏ ra bất bình và đã chính thức gửi công văn phản đối. Còn ở lục địa già vào tháng 4, Liên minh châu Âu EU đưa ra tuyên bố chung, nhấn mạnh căng thẳng ở Biển Đông đang đe dọa hòa bình và ổn định khu vực. Tiếp đó, các tàu chiến Pháp tham gia tập trận chung với Mỹ và Nhật Bản. Đức cũng gửi tàu chiến đến khu vực để tuần hành tự do lần đầu tiên trong 2 thập kỷ. Theo một bản báo cáo chiến lược mới vừa công bố tuần trước, EU xác định Trung Quốc là mối lo ngại hàng đầu. Tuy nhiên, khối Liên minh châu Âu tỏ ra thận trọng trong cách tiếp cận với Bắc Kinh. Các nước có xu hướng không hành động đơn lẻ mà liên kết chặt chẽ với nhau và cùng tránh đối đầu trực diện với Trung Quốc. Đây chính là điểm mà Nhật Bản muốn châu Âu nên thay đổi. Bên cạnh Nhật Bản, Đài Loan gần đây cũng thể hiện sự lo ngại đối với hiểm họa từ Trung Quốc. Hòn đảo đang ra sức phát triển các loại tên lửa phòng không. Mới đây, theo Taiwan News, các chuyên gia quân sự đã dành lời khen cho loại tên lửa hành trình Hùng Phong 2E phát triển nội địa của Đài Loan. Khi được tích hợp các hệ thống GPS quân sự của Mỹ, tên lửa Hùng Phong 2E có đủ khả năng thay đổi hướng giữa đường bay để tránh bị đánh chặn.
Giới chức Đài Loan dự kiến sẽ sớm thông qua gói ngân sách 240 tỷ Đài tệ, tương đương 8,7 tỷ đô la, để mua thêm các loại vũ khí và thiết bị quân sự, bao gồm tên lửa Hồng Phong 2E. Chi Chung, trợ lý nghiên cứu tại Viện Chính sách Đài Loan cho rằng, mục tiêu chính của tên lửa hành trình sẽ là tiêm kích và bệ phóng tên lửa, cũng như các căn cứ quân sự khác nằm sâu trong đất liền Trung Quốc. Ông Chi nói thêm, mặc dù tên lửa hành trình có tầm bắn khoảng 1.200 km, nhưng chúng không bay thẳng đến mục tiêu tấn công. Vì vậy, cần phải giám sát quỹ đạo của tên lửa, đồng thời tích hợp GPS quân sự của Mỹ để tránh bị phát hiện và đánh chặn. Học giả Tô Tử Vân từ Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh ở Đài Bắc cho rằng, Đài Loan có thể cải thiện độ chính xác của tên lửa nhờ hệ thống phi điện tử, công nghệ GPS, ảnh vệ tinh và hệ thống dẫn đường quán tính. Nếu có đủ những yếu tố này, tên lửa Hồng Phong 2E ít nhất có thể áp sát mục tiêu trong bán kính từ 10 đến 15 mét. Ông Tô nói thêm, hầu hết bộ xử lý tín hiệu kỹ thuật số trang bị cho tên lửa hiện đại đều được chế tạo ngay trong ngành công nghiệp chất bán dẫn của Đài Loan. Điều đó hứa hẹn viễn cảnh tươi sáng cho khả năng phát triển tên lửa nội địa. Cựu cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi không có bình luận gì đối với lời kêu gọi tổng nổi dậy chống lại chính quyền quân sự, theo luật sư của bà cho biết vào hôm 20 tháng 9. Myanmar bị cuốn vào vòng xoáy xung đột triền miên kể từ đầu tháng 2, khi quân đội lật đổ chính quyền dân cử của Đảng Liên minh Quốc gia vì Dân chủ NLD, bắt giữ bà Suu Kyi cùng các quan chức hàng đầu và dẫn đến làn sóng biểu tình thảm khốc. Sau đó, nhiều nhà lập pháp NLD đã đứng ra thành lập tổ chức chính phủ thống nhất quốc gia NUG, tồn tại song song và thách thức chính quyền của Thống tướng Min Aung Hlaing. Đầu tháng này, phe đối lập NUG đã tuyên bố chiến tranh phòng vệ nhân dân, khuyến khích mọi người tấn công vào cứ điểm của quân đội Myanmar. Sau lời kêu gọi, hàng loạt cuộc đụng độ xảy ra giữa các nhóm vũ trang địa phương với binh sĩ quân đội. Trước diễn biến đó, bà Suu Kyi được đề nghị bình luận vì bà là người phụ nữ được kính trọng, dành ra gần như trọn cuộc đời để đấu tranh cho nền dân chủ ở Myanmar. Tuy nhiên, thông qua luật sư, bà Suu Kyi đã từ chối bình luận và chỉ nêu quan điểm sau khi thảo luận với các cựu quan chức đứng đầu đảng NLD. Tuy nhiên, bà Suu Kyi cũng tuyên bố không bao giờ đi ngược lại nguyện vọng của nhân dân. Trong thời gian lãnh đạo đất nước, bà Suu Kyi đã vận động phong trào dân chủ tránh xa bạo lực. Thế nhưng những người biểu tình trẻ tuổi hiện nay cho rằng, đấu tranh là con đường duy nhất để loại bỏ triệt để sự kiểm soát nghẹt thở của quân đội đối với hệ thống chính trị và nền kinh tế Myanmar. Theo một nhóm giám sát nhân quyền địa phương, đã có hơn 1.100 người thiệt mạng và 8.000 người khác đã bị bắt kể từ khi phong trào biểu tình bùng phát. Cập nhật diễn biến mới về vụ án đang gây xôn xao nước Mỹ. Cục điều tra liên bang FBI vào hôm thứ Hai ngày 20 tháng 9 đã đến ngôi nhà của bố mẹ Brian Laundrie ở bang Florida. Người đàn ông 23 tuổi này là hôn phu và cũng là đối tượng có liên quan đến cái chết bí ẩn của Gabby Petito, 22 tuổi. Hiện không rõ tung tích của Laundrie ở đâu, anh ta được nhìn thấy lần cuối vào thứ Ba ngày 14 tháng 9. Người đàn ông này cũng từng từ chối trả lời câu hỏi của cơ quan điều tra và yêu cầu luật sư tư vấn. Hôm Chủ nhật, cả cảnh sát và mật vụ FBI đều cho biết họ tìm thấy thi thể nữ trùng khớp với các đặc điểm mô tả về cô gái mất tích Petito. Trên hành trình lái xe van đi xuyên nước Mỹ cùng hôn phu, cô đột nhiên biến mất, chỉ có bạn trai đột ngột trở về ngôi nhà của bố mẹ vào hôm 1 tháng 9. Hiện giờ, khu cắm trại vắng người ở phía đông biên giới vườn quốc gia Grand Teton vẫn bị phong tỏa trong lúc điều tra. FBI kêu gọi những ai từng nhìn thấy nạn nhân hay bạn trai của cô ở xung quanh khu cắm trại hãy báo với cơ quan chức năng ngay lập tức. Ngoài ra, việc khám nghiệm tử thi sẽ được tiến hành trong tuần này để tìm hiểu về nguyên nhân tử vong. Cảnh sát Ý và Tây Ban Nha hôm 20 tháng 9 cho biết đã bắt giữ 106 người liên quan đến băng nhóm mafia chuyên rửa tiền và lừa đảo trực tuyến thu lời hàng triệu euro. Hầu hết thành viên băng đảng này là người Ý, nhưng chủ yếu các vụ bắt giữ tiến hành trên quần đảo Canary của Tây Ban Nha. Theo cảnh sát Liên minh châu Âu Europol cho biết, giới chức Ý tin rằng các nghi phạm đã dụ dỗ nạn nhân chuyển số tiền lớn vào các ngân hàng ở Tây Ban Nha do mafia kiểm soát. Sau đó, băng nhóm rửa tiền bằng các giao dịch tiền điện tử và tái đầu tư vào các đường dây phạm tội khác, như buôn bán vũ khí và chất cấm. Europol cho rằng băng nhóm đã kiếm được khoảng 10 triệu euro trong năm ngoái. Nhiều thành viên thế giới ngầm đã sử dụng bạo lực để đe dọa nạn nhân, chiếm đoạt từ doanh nghiệp và cá nhân, gây hại nghiêm trọng cho nhiều lĩnh vực của xã hội Tây Ban Nha, bao gồm các ngân hàng và công ty luật. Trong chiến dịch truy quét, cảnh sát Tây Ban Nha và Ý đã đóng băng 118 tài khoản ngân hàng, thu hồi 224 thẻ tín dụng. Hôm 20 tháng 9 là ngày thứ Hai núi lửa phun trào, tuôn ra dòng dung nham cuồn cuộn trên đảo La Palma của Tây Ban Nha. Ít nhất là 100 ngôi nhà đã bị thiêu rụi và hơn 5.500 người buộc phải sơ tán. Khói lửa bốc lên dày đặc và các ngôi nhà đã biến thành đống hoang tàn đổ nát nếu nằm trên đường đi của dòng dung nham đang chảy không ngừng từ miệng núi lửa ra biển. Dù vậy, rất may mắn là chưa ghi nhận thương vong.
Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu núi lửa Canary cho biết khi dung nham gặp nước biển có thể hình thành nên một đám mây chứa đầy khí độc do đất đá nóng chảy bị làm nguội đột ngột. Một người phát ngôn cho lực lượng khẩn cấp thuộc quân đội Tây Ban Nha cũng nói với đài nhà nước TVA rằng dung nham gặp nước biển có thể gây nổ lớn. Trước đó, đảo La Palma đã cảnh giác cao độ khi hàng ngàn cơn rung lắc diễn ra suốt tuần trước quanh núi lửa. Đó là dấu hiệu cho thấy hoạt động địa chất dữ dội đang xảy ra. Và cuối cùng, sau đúng 50 năm ngủ yên, núi lửa đã thức giấc mạnh mẽ một lần nữa. Khoảng 300 người Haiti đã bị trục xuất từ bang Texas về nước hôm 19 tháng 9. Sự việc khiến cho hàng ngàn người Haiti ôm giấc mơ Mỹ phải thức tỉnh về sự tàn nhẫn. Họ gần như không thể thoát khỏi cái nghèo cùng cực ở quốc gia vùng Caribe này. Đứng trước khủng hoảng di cư, giới chức biên phòng Mỹ đang khẩn trương giải tán người di cư tập trung quanh các trại tị nạn tự dựng lên ở biên giới Mexico và Mỹ. Từng có thời điểm, các túp liều tị nạn chen chúc đã chứa đến hơn 12.000 người bên dưới gầm cầu quốc tế Del Rio. Đa số họ là người Haiti và một số đã đi bộ xa tận Brazil để hy vọng có thể tìm kiếm tị nạn ở xứ sở cờ hoa. Trong khi đó, tại sân bay thủ đô Haiti, có 3 chuyến bay trục xuất đã đáp xuống vào hôm Chủ nhật. Một phụ nữ trên chuyến bay tên Stephanie đã cho biết rằng, "Tôi chỉ muốn rời khỏi Haiti để tìm kiếm một tương lai tươi sáng hơn." Cô cho biết các sĩ quan biên phòng Mỹ đã yêu cầu mình rời khỏi gầm cầu và đưa đến một trung tâm tạm giam, sau đó được chuyển lên máy bay mà không rõ mục đích đến. Khi khung cảnh Haiti một lần nữa xuất hiện, Stephanie đã sụp đổ vì cô cho rằng nền kinh tế quốc gia kiệt quệ đã không còn cung cấp được cơ hội gì cho giới trẻ. "Nếu có việc làm ở đây, chúng tôi đã không tự mình phơi bày sự khốn khổ ở đất nước khác", Stephanie nói. Mặt khác, trong video được công bố vào chiều Chủ nhật, Thủ tướng Haiti Ariel Henry đã bày tỏ xúc động về hình ảnh thảm thương dưới chân cầu bang Texas. Ông cho rằng Haiti có thể xây dựng một tương lai tươi sáng hơn và người dân có thể sinh sống yên ổn, không còn phải chịu đựng nỗi nhục nhã. Tuy nhiên, tại sân bay, một người di cư tên Mondercia giải thích rằng anh đã chi tới 15.000 đô la để rời khỏi Haiti, ban đầu đến Brazil, sau đó cuốc bộ hàng dặm băng qua dòng sông cạn Rio Grande để đến biên giới miền Nam nước Mỹ. "Tôi đã có thể đầu tư 15.000 đô la đó ở Haiti. Tôi có thể mở một cơ sở kinh doanh lớn tại đây. Chúng tôi vẫn biết cách kiếm sống. Thế nhưng Haiti, chúng tôi không được tôn trọng, bị làm nhục. Và giờ đây không còn ai có thể bảo vệ chúng tôi nữa." Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý về vaccine COVID-19. Hôm thứ Hai, hãng dược Pfizer và đối tác BioNTech cho biết một loại vaccine của họ với liều lượng thấp hơn có thể dùng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi. Loại vaccine này có liều lượng chỉ bằng 1/3 mức thông thường, không gây hại và có thể tạo ra phản ứng miễn dịch hiệu quả. Pfizer-BioNTech dự kiến sẽ nộp thủ tục xin cấp phép sử dụng ở Mỹ, châu Âu và các nước khác trong thời gian sớm nhất có thể. Các quan chức y tế hàng đầu nước Mỹ tin rằng sau khi tiếp nhận hồ sơ về kết quả thử nghiệm lâm sàng của Pfizer-BioNTech, cơ quan dược phẩm chỉ cần khoảng 3 tuần để quyết định có cấp phép sử dụng vaccine của hãng cho trẻ em hay không. Việc Mỹ đẩy nhanh phê chuẩn có thể giúp ngăn chặn làn sóng bùng dịch nghiêm trọng vào mùa thu này khi các trường học khắp cả nước đã mở cửa trở lại. Hiện số ca nhi mắc COVID-19 đã tăng cao trong nhiều tháng qua, số ca nhập viện cũng tăng theo, nguyên nhân vì sự lây lan quá nhanh của biến chủng Delta. Sau khoảng 1 năm rưỡi cấm hầu hết hành khách không phải công dân Mỹ nhập cảnh, Nhà Trắng cho biết sẽ dỡ bỏ quy định hạn chế về di chuyển hàng không quốc tế, tuy nhiên chỉ áp dụng cho những người đã tiêm phòng đầy đủ. Theo đó, từ đầu tháng 11, các hành khách từ Trung Quốc, Ấn Độ, Anh và các nước châu Âu sẽ được đến Mỹ nếu đã tiêm chủng vaccine. Mỹ suốt thời gian dài đối mặt với áp lực lớn phải dỡ bỏ các biện pháp hạn chế phòng không quốc tế, đặc biệt là từ phía Vương quốc Anh. Các tuyến bay giữa đôi bờ Đại Tây Dương vốn là những hành trình bận rộn và đem về doanh thu cao hàng đầu thế giới. Quyết định của Nhà Trắng đưa ra vào hôm thứ Hai ngày 20 tháng 9, trước thêm chuyến thăm của Thủ tướng Anh Boris Johnson. Ông dự kiến sẽ thảo luận với Tổng thống Joe Biden về việc nối lại di chuyển hàng không giữa hai nước. Từ tháng 8, Anh đã cho phép hành khách Mỹ tiêm chủng đầy đủ được phép trở lại xứ sở sương mù. Trong khi đó, ở Mỹ, các hãng hàng không đã vận động hành lang nhiều tháng ròng, cố gắng phục hồi sau giai đoạn khủng hoảng từ đầu năm 2020 đến nay. Hiện tại, dù đã bỏ lỡ đợt cao điểm du lịch mùa hè, các hãng hàng không Mỹ vẫn cảm thấy phấn khởi với đợt nghỉ lễ cuối năm. Giá cổ phiếu của các hãng hàng không lớn với đường bay quốc tế như Delta, America và United Airlines đã tăng nhẹ trong phiên giao dịch giữa ngày thứ Hai hôm qua. Cũng về kế hoạch mở cửa du lịch cuối năm, giới chức Áo cho biết sẽ đón du khách trở lại các khu nghỉ dưỡng trượt tuyết xinh đẹp. Tuy nhiên, việc này chỉ áp dụng cho người đã tiêm phòng đầy đủ, người đã phục hồi bệnh COVID-19 hoặc có giấy xét nghiệm âm tính. Ngoài ra, quy định đeo khẩu trang vẫn là điều bắt buộc khi ngồi cáp treo. Các quy định được giới chức Áo đưa ra khi vài ngày trước, một phiên tòa được tiến hành với bị đơn là chính phủ. Các tổ chức bảo vệ người tiêu dùng và cá nhân đã kiện tụng đòi bồi thường, cho rằng chính phủ hành động quá chậm chạp khi ổ dịch bùng lên tại khu trượt tuyết thuộc tỉnh Tyrol hồi đầu năm 2020, có thể là do muốn bảo vệ lợi ích ngành du lịch.
Ổ dịch khu trượt tuyết từng tạo nên chuỗi lây nhiễm nghiêm trọng nhất nước Áo, góp phần khiến cho virus lây lan nhanh khắp châu Âu. Hàng trăm người Áo đã nhiễm Covid-19 do ổ dịch này và hàng ngàn du khách khẳng định họ cũng có kết quả dương tính sau khi tới những quán bar được mô tả là lò ấp virus của khu trượt tuyết. 63 con chim cánh cụt Nam Phi có nguy cơ tuyệt chủng đã bị gục chết hàng loạt ở ven biển thị trấn Simon vào tuần trước do bị ong mật kép đốt. Vụ việc được các nhà bảo tồn thiên nhiên báo cáo vào hôm thứ Hai ngày 20 tháng 9. Nói với Reuters, chuyên gia bảo tồn các loài chim ven biển, tiến sĩ Kata Ludinia cho biết, vụ việc này là một tình huống quá lạ, rất bất thường và đau lòng khi chúng tôi bị mất đi một lúc hàng chục con chim cánh cụt Nam Phi, loài vật đã bị đe dọa tuyệt chủng mà chúng ta luôn cố gắng để bảo vệ từng cá thể. Các con chim cánh cụt được phát hiện trên bờ biển vào sáng ngày 17 tháng 9. Khám nghiệm tử thi ban đầu cho thấy chúng hứng chịu nhiều vết đốt của ong mật. Ngoài ra, các nhà nghiên cứu còn tìm thấy xác của bầy ong trên bờ biển. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại.